hận. Dù ai là bố đứa trẻ thì cũng sẽ hiểu được cái người sinh không hoàn toàn vô tội. Tao chỉ có duy nhất một vấn đề là Chúa sẽ ở bên con và tiếp thêm sức mạnh cho con để con nếu con sẽ sống trong hối hận. Dù ai làm con nghĩ nó sẽ giúp cho cả hai ta đỡ hơn. Nếu con làm thế con sẽ sống trong hối hận. Dù ai làm nếu con làm thế con sẽ sống trong hối hận. Dù ai làm nếu con làm thế con sẽ sống trong hối hận. Dù ai làm ông ấy tỏ ra như vậy ư? Chẳng có gì để giải thích hết. Ta vẫn phải đào cẩn trọng nếu mọi thứ xảy ra bên dung như vậy. con chó Thực tế ta phải kiểm chứng lại. vẫn ngủ